Có những cuộc tình dang dở, quên chẳng được và giữ lại thì giày vò trái tim. Em tạm đặt tên cho thứ cảm xúc lưng chừng ấy là tình lỡ. Nghịch lý lớn nhất trong tình yêu chính là càng bỏ lỡ càng sâu đậm, khó quên. Đôi lần em cứ ngỡ mình đã xóa sạch đoạn ký ức cũ, nhưng thi thoảng khi ngang qua lối cũ, trái tim vẫn nhói đau. Chúng ta ban đầu vốn dĩ là hai người xa lạ, vì một chút nhân duyên mà chuyện trò gặp gỡ. Đoạn đường năm ấy, đèn xanh đã sáng, nhưng vì dòng người đông đúc mà để vụt mất hạnh phúc. Cho đến khi ngoái đầu nhìn lại, Phú vẫn vậy, chỉ lòng người buốt lạnh. Có chăng chút xúc cảm rung động ban đầu chẳng đủ mãnh liệt để níu lại sợi dây duyên phận cho hai người bên nhau. Chúng ta cứ thế lặng lẽ rời bỏ nhau. Đoạn đường tình yêu mới chớm nở cũng tựa cành cây khô rũ mình chết mòn, chẳng thể hồi sinh. Không có lời biện hộ nào cho thương tổn được nguôi ngoai, bởi lẽ anh đã không chọn nắm lấy đôi bàn tay em. Tình yêu tựa như một vở kịch, chỉ dành riêng cho hai người, thiếu hay thừa cũng đều hóa bi kịch. Đoạn tình cảm này với em tựa một vở hài kịch, miệng thì cười mà lòng chua chát. Em từng nghe đâu đó rằng nhân sinh là một chuyến tàu không có vé khứ hồi. Cho dù hối tiếc, đớn đau, cũng chẳng bao giờ có cơ hội được lặp lại từ đầu. Mỗi một sự lựa chọn ngày hôm nay đều được phong ấn trở thành quá khứ khi ngày mai thức dậy. Nỗi day dứt nhất trên đời có lẽ không phải là mất đi, mà là buông bỏ nhau trong im lặng. Đến một câu tạm biệt cũng chìm trong lặng thinh. Nhiều người vẫn cứ đinh ninh, ngày dài tháng rộng nhất định sẽ còn gặp lại nhau, nhưng họ lại không hề biết rằng lạc mất nhau một giây là thôi, là cả đời chẳng có cơ hội chạm mặt. Thành phố này tưởng chừng nhỏ bé, thế mà em đi mãi cũng không tìm thấy anh. Vốn dĩ chúng ta chỉ đi chung một đoạn đường ngắn, rồi sẽ lối ra đại lộ, mỗi người quay lưng một hướng khác nhau. Những người không có duyên đi cùng nhau đến cuối con đường, có thể vì hết yêu, hoặc vì không đủ dũng khí để bày tỏ tình yêu. Nhưng bất luận thế nào, hãy nói với nhau một câu tạm biệt tử tế, bởi đôi khi đó có thể là lần gặp mặt cuối cùng. Anh vô tình mang cho em một chút ấm áp giữa thành phố xô bồ, vậy mà em cứ ngỡ đó là tình yêu cả cuộc đời kiếm tìm. Anh chính là miền ký ức ngọt ngào, nhưng cũng là trang nhật ký nắc nghẹn đớn đau mà em muốn chôn vùi thật sâu. Trên đời này có những người chỉ để cất giấu trong tim, quên không được mà nhớ lại day dứt. Em không tìm đáp án cho câu hỏi ai rời xa ai nữa, vì hiểu trong mối quan hệ này chỉ có ai không trân trọng ai. Có một đoạn tình cảm trao nhau thoáng qua rồi đứt đoạn, nhớ thương suốt ngày tháng sau này. Đôi lúc em thấy chuyện yêu đương thật phức tạp, chỉ một chút rung động mà thổn thức theo mãi. Nhưng cũng có nhiều khi em nghĩ mọi chuyện rất đơn giản. Người trao em chân thành, em sẽ đổi lại chân tình. Trong lòng mỗi người ắt hẳn đều có một đoạn tình lỡ, chỉ để yên đó, không thể xóa nhòa. Buông bỏ một người không thuộc về em là đón đợi một mối duyên phận mới, hạnh phúc mới. Tôi thường nhớ về những câu chuyện cũ kỹ trong thước phim ký ức vốn đã hoen màu. Nỗi nhớ ấy chẳng còn bao hàm sự bi thương hay sầu đau. Vốn dĩ hoài niệm để biết rằng tuổi thanh xuân ấy từng vì một người mà mang hết thảy chân thành cho không. Không ai ép buộc rằng bạn phải ở bên cạnh họ mãi mãi. Tình yêu kết nối chúng ta, khiến chúng ta cảm thấy hạnh phúc khi bước vào cuộc đời của nhau. Cho đến phút sau cuối, tình yêu đã không còn vương nắng trong tim. Nếu giữ nhau ở lại có ích gì? Sau chia tay, chúng ta cố gượng ép bản thân, quên đi mọi thứ liên quan đến người yêu cũ. Chúng ta hoang hoài,
nhặt lên những mảnh tim vỡ nát, cố hàn gắn bằng cách vội vàng tìm một người thay thế. Nhưng đâu ai hiểu, yêu người mới khi chưa quên hình bóng cũ là một thứ cảm xúc tội lỗi. Điều đó có nghĩa là bạn vừa không công bằng với bản thân, lại vừa không tôn trọng tình cảm của người đến sau. Có chăng điều đáng tiếc nhất với họ chỉ là thời điểm xuất hiện, đến sau không hề có lỗi, và bạn cũng chẳng có quyền gì để lợi dụng trái tim người ấy để xóa vết tích của cuộc tình đã qua. Trên đời này không có cứ mãi cố chấp ôm nỗi buồn về người yêu cũ. Vì nỗi đau không trường tồn, vết thương nào cũng đến ngày liền sẹo. Thời gian đằng đẵng qua đi, một ngày nào đó khi nghĩ về hình bóng người cũ, chỉ đọng lại nụ cười nhẹ bẫng. Ngày tình đầu tan vỡ, tôi từng nghĩ sẽ chẳng bao giờ yêu ai một cách nhiệt thành và đắm say. Tình yêu lúc ấy với tôi tự như một nỗi sợ vô hình, hao gầy đến tội nghiệp. Nhưng khi buông bỏ chấp niệm, hóa ra nỗi buồn nào đều cũng có ngày tan ra, chỉ là con người ta có đủ can đảm để buông bỏ hay không mà thôi. Sợi dây nhân duyên diệu kỳ trên đời này có thể tạo nên cuộc gặp gỡ bất ngờ, rồi rẽ lối để hai người ngược đường ngược lối. Muôn vàn lý do được đưa ra bởi chúng ta muốn phần nào xoa dịu nỗi buồn ngày tình tan. Chúng ta chúc nhau câu hạnh phúc, dù trong lòng rõ ràng biết rằng sẽ chẳng thể hạnh phúc cùng với nhau được nữa. Có một câu nói thế này: đại ý những người yêu nhau, đi một vòng rồi sẽ quay về bên nhau. Tất nhiên, đó là với những trái tim vẫn còn nuôi hy vọng về ngày tương phùng. Còn với những tình yêu đã chết gục ngay khi chưa chia xa, thì dù có trở lại, đến cuối cùng kết cục vẫn là chia tay. Niềm tin giữa ranh giới còn yêu, hết yêu thật sự rất mỏng manh. Bạn đừng bao giờ ngộ nhận tình yêu của một người tim đã cạn thương nhớ và cố bao biện nguyên do hợp lý cho việc người ấy rời đi. Không ai muốn rời bỏ tình yêu mà mình từng dày công vun vén. Nhưng thực tế, ngoài việc chấp nhận, bạn chẳng thể làm gì khác. Có chăng đã đến lúc để mọi thứ ngủ yên, bởi đến cuối cùng, kỷ niệm dù đẹp đến nhường nào cũng trở thành câu chuyện của dĩ vãng xa xôi. Kỳ thực, rồi cả bạn và người yêu cũ đều sẽ hạnh phúc, chỉ là trong câu chuyện mai này chẳng còn tồn tại tên của hai người nữa thôi. Tạm kết lại câu chuyện của những người đã từng yêu. Tôi luôn tin rằng người ấy cần đi vì đến lúc phải nhường chỗ cho hạnh phúc mới. Chia tay rồi đừng bi lụy, bởi cánh cửa này đóng lại để mở ra một cánh cửa mới với những niềm vui mới. Bởi ai cũng xứng đáng có được hạnh phúc trọn vẹn cho riêng mình.